Xin chào quý anh chị em. Thì hiện tại tôi đang ở khu vực nhóm đền tháp Chăm Bô Sa Nư. Ngày hôm nay tôi làm video này để gửi đến quý anh chị em về một trong những cái kiến trúc cổ của người Chăm trên vương quốc Champa xưa, đó chính là nhóm đền tháp Bô Sa Nư. Thì bây giờ mọi người theo chân tôi vào trong đây để tham quan nhóm đền tháp Bô Sa Nư. Đây là một vé. Quanh 35.000. Một vé. Anh đi xe gì? Không, em vé tôi lên tham quan thôi. Rồi. Quanh 15.000. Vé vào tham quan khu tháp Chăm Bô Sa Nư thì nó khoảng 15.000. Thì sau khi mà chúng ta mua vé thì chúng ta đi theo một con đường đi lên đỉnh đồi Bài Nài. Ngược dòng thời lịch sử thì chúng ta đã biết rằng Bình Thuận xưa kia vốn là một vùng đất của một vương quốc hùng mạnh, đó là vương quốc Champa. Thì ngày nay thì cái vương quốc Champa vẫn để lại cho hậu thế những cái công trình di tích lịch sử của người Chăm, điển hình là quần thể tháp Chăm Bô Sa Nư. Tháp cổ Bô Sa Nư thì thuộc phường Phú Hải, cách trung tâm của thành phố Phan Thiết khoảng 7 km về hướng đông bắc. Thì công trình tháp Chăm Bô Sa Nư này đã được xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia năm 1991. Quần thể tháp Bô Sa Nư là một nhóm di tích đền tháp được xây dựng vào khoảng cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9 tại vương quốc Champa cổ. Cái khu nhóm đền tháp này thờ thần Shiva, một trong những vị thần của Ấn Độ giáo được tôn kính và sùng bái nhất trong văn hóa của người Champa xưa. Tháp được xây dựng theo phong cách kiến trúc Hòa Lai, một trong những kiểu kiến trúc tháp thành công nhất và đẹp nhất của người Champa. Mà cho đến ngày nay, những ngọn tháp này nó vẫn sừng sững giữa bầu trời, thách thức cùng với thời gian. Nhóm đền tháp Bô Sa Nư này được xây dựng từ những viên gạch đỏ liên kết với nhau rất chắc chắn bởi một loại chất kết dính đặc biệt mà nhiều giả thiết hiện nay cho rằng đó là một loại nhựa của thực vật. Quả thật, nhóm đền tháp Bô Sa Nư là một tuyệt tác của dân tộc Chăm để lại cho nhân loại. Bây giờ tôi đang đứng ở vị trí tháp phụ, là đây là ngọn tháp cách tháp chính khoảng là 60 m. Thì cái ngọn tháp này nó cao khoảng là 12 m. Mặc dù có kích thước nhỏ, tuy nhiên qua cái công trình này chúng ta có thể thấy được thì người Chăm đã chắt lọc được những cái tinh hoa kiến trúc về nghệ thuật để tạo nên cái sự uy nghiêm và sự kỳ bí, cũng như là cái hình dáng kiến trúc, kỹ thuật xây dựng, trang trí nghệ thuật trên cái thân tháp nè, rồi các cái vòng cuốn, cái cửa chính của tháp và xung quanh cái bệ của tháp rất đặc biệt cũng như là rất là tinh tế. Theo các nhà nghiên cứu thì ngôi tháp phụ này là thờ thần bò Nandin, một vật cưỡi của vị thần nổi tiếng thiêng liêng là thần Shiva. Anh chị có thể nhìn thấy rằng cửa chính của tháp phụ này được xây dựng theo kiểu hình vòng cuốn, hình vòm đó, tạo nên một cái sự uy nghiêm mà trước khi chúng ta bước vào trong tháp, nhìn lên đỉnh tháp rất là đẹp. Bây giờ chúng ta bước vào bên trong lòng của ngôi tháp phụ này. Ngôi tháp phụ này thờ thần bò Nandi. Vậy cái sự tích về thần bò Nandi như thế nào thì sau đây mọi người nghe mình sưu tầm một cái câu chuyện về thần bò Nandi như sau. Thì thuở xưa có một đôi vợ chồng nghèo rất yêu thương nhau nhưng mãi vẫn chưa sinh được người con nào. Thì một hôm khi đang phát rẫy khát nước thì người đàn bà đi uống nước, và không ngờ sau khi uống 2 ngụm nước thì đấng sáng tạo vô song đã ban phép và bà đã có mang. Đến ngày gần sinh thì bà lại ra giếng nước gần bên một cây sồi. Bà trèo lên hái mấy quả thì mặt mày say sẩm.
Thì ngay tại gốc xoài này, bà đã sinh ra một chú bò và một bé trai. Thì sau khi sinh ra đó, thì người mẹ này đã kiệt sức và bà tắt thở liền sau đó. Thì người chồng sau khi mà lấy củi về, thấy vợ đã mất, đành phải mang hai đứa bé, một người con trai và một con bò về chăm sóc. Sau khi người vợ chết thì người chồng này đã lấy thêm một người vợ thứ hai. Thì hàng ngày cậu bé trai cùng với tên là Krong và con bò tên là Nandi biết nói tiếng người, hàng ngày phải đi chăn trâu. Thì hàng ngày Nandi cùng với người con trai là người anh em trai của mình thì đi chăn trâu. Thì trong một lần chăn trâu thì người anh em trai của Nandi nghe có tiếng trống kèn vọng lại từ bên kia núi. Thấy người anh em mình muốn đi xem, thế là bò Nandi lại dặn bầy trâu ở lại bãi cỏ để ăn. Và thế là Nandi cho người anh em của mình cưỡi lên lưng. Và sau đó Nandi rống một tiếng lớn, làm rừng cây rẽ làm sang hai bên thành một con đường chạy thẳng sang mé bên kia núi, nơi mà có những tiếng trống kèn đang vang dậy. Khi tới nơi thì Nandi đứng bên ngoài để chờ, còn người anh em của mình thì lẻn vào trong để xem đám hát. Khi thấy một đứa trẻ rách rưới thì chủ đám tốt bụng đã cho người anh em của Nandi một bộ đồ mới và cho ăn uống no nê. Thì sau cái bữa đám này về thì cái mụ dì ghẻ lả nghi ngờ, cho nên đã đánh đập và lột hết quần áo của người anh em của Nandi. Thì ngay sau hôm đó thì mụ đã sai người theo dõi hai anh em đi chăn trâu và chứng kiến rằng là người anh tên là bò Nandi có một phép thuật, nên bà mụ dì ghẻ này hết sức lo sợ và phải tìm cách giết bằng được Nandi. Thì một ngày kia mụ giả bệnh ốm nặng, thì người chồng lo sợ thì đi xem bói, thì phán rằng muốn hết bệnh thì phải cúng cho một thần linh, thầy phải cúng cho thần linh một con bò đang nuôi trong nhà. Thì điều này có nghĩa là gia đình này phải giết đi chú bò Nandi. Thì Nandi biết đây là một mưu kế sâu độc của mụ dì ghẻ, nhưng chú bò Nandi thương cha của mình cũng như là người anh em của mình. Thế là chú bò Nandi đã đồng ý để cho người khác giết mình để cúng cho thần linh, với một vài điều kiện. Thì khi tới ngày lễ hành quyết thì người ta dắt Nandi ra cột dưới một gốc cây sồi. Theo lời dặn của bò Nandi thì người em chạy vòng quanh cái cây sồi nơi mà cột chú bò Nandi 3 vòng, sau đó lao vào nắm đuôi của Nandi và nhảy lên lưng của Nandi. Vậy là chú bò Nandi rùng mình bỗng bay lên trời, mang theo cả người anh em của mình cùng với cây sồi. Thì Nandi bay mãi cho đến khi thấm mệt, và sau cùng thì họ đã hạ xuống một cái giếng mát. Sự kiện này đã lọt đến tai của nhà vua. Lúc bấy giờ nhà vua liền sai lính bắt và buộc người anh em trai phải đưa Nandi tới đấu với những con bò của nhà vua. Thì Nandi dặn người em không được than thở, dù cho Nandi có thế nào đi chăng nữa. Thì Nandi đã giết được rất là nhiều chú bò của nhà vua. Khi mà khoảng một thời gian thi đấu thì người em của Nandi buộc miệng than thở. Thì lúc bấy giờ Nandi gục ngã. Trước khi chết thì chú bò Nandi dặn người em của mình phải gìn giữ tấm da của mình và làm chiếu nằm, còn xương thì bỏ lại xuống biển. Thì sau này cái tên vua này yêu cầu người em của Nandi còn sống này phải bứng cây sồi về trồng trước cửa dinh của nhà vua. Người em vô cùng lo sợ, trở về gốc sồi than khóc rồi ngủ thiếp đi. Thì lúc này thần bò Nandi hiện ra bảo em cứ ghé vai vào gốc sồi và vác tới cho nhà vua. Thì lúc bấy giờ phút chốc thì cây sồi đã được đưa đến dinh của nhà vua và cắm rễ rất chắc chắn trong dinh của nhà vua. Nhà vua độc ác một lần nữa lại sai người em Nandi
phải bắt cái cầu dài để đi qua biển. Rồi chính hắn cùng các cái tên quan thân cận của hắn cũng bị nhấn chìm dưới đáy biển và tan biến theo cùng cái cây cầu này. Vài năm sau thì người em được dân chúng tôn thờ lên làm vua. Và kể từ đó thì thần bò Nandi đã được tôn thờ như một vị thần. Vì vậy mà trong đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn thì có một cái tục cấm giết bò và ăn thịt bò. Còn mỗi khi có dựng tháp thì phải dựng tượng bò để thờ. Đó là toàn bộ câu chuyện về thần bò Nandi mà tôi sưu tầm được và tôi muốn gửi đến cho mọi người nghe. Thì bây giờ thì tôi đang đứng ở vị trí tháp chính của nhóm đền tháp Bosenu. Thì mọi người ngước lên nhìn đỉnh tháp cũng như là bệ chân tháp và những kiến trúc của tháp Bosenu được hoàn toàn xây dựng bằng gạch đỏ và trông rất là chắc chắn, thể hiện sự uy nghiêm. Thì cái màu gạch đỏ nó rất nổi bật ở khu vực này. Mọi người có thể nhìn thấy lối kiến trúc rất là đặc biệt, đặc trưng của người Chăm. Nhóm đền tháp Bosenu thì được khai quật từ năm 1992 đến năm 1995. Thì trong quá trình khai quật thì các nhà khoa học đã phát hiện ra nhiều nền móng của những ngôi đền bị sụp đổ và bị vùi lấp hàng trăm năm. Cùng với đó là gạch ngói cũng như là những hiện vật từ thế kỷ thứ 15. Thì nhóm đền tháp này như ban đầu thì mình nói là được xây dựng từ cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9. Thì đến thế kỷ thứ 15 thì người Chăm tiếp tục xây dựng thêm một số đền tháp nữa để thờ người công chúa có tên là Bosenu. Tương truyền đây là con của nhà vua Parachan, được nhân dân ở khu vực này yêu quý về tài đức và phép ứng xử. Hiện tại thì tôi đang đứng trong lòng của ngôi tháp chính. Thì cửa của ngôi tháp chính hướng về phía đông. Thì theo truyền thuyết của người Chăm thì hướng đông là nơi cư ngụ của các vị thần linh thiêng. Thì trong cái khu tháp chính này thờ biểu tượng sinh lực khí Linga và Yoni bằng chất liệu đá xanh nguyên khối. Đây là một cái cụm công trình hết sức là nguyên vẹn cho đến thời điểm bây giờ. Thì trong lòng tháp với chiều cao là khoảng 15 mét. Bây giờ mọi người ngước nhìn lên trong cái lòng tháp Bosenu, rất là uy nghiêm, rất là lộng lẫy. Thì xây dựng với kiến trúc này mặc dù nó diện tích nhỏ nhưng rất là chắc chắn. Và mọi người có thể nhìn thấy thì có những con dơi nó vẫn ở trong cái khu nhóm đền tháp Bosenu. Còn đây là cửa mái vòm, cửa chính của tháp của ngôi tháp chính. Màu thời gian nó tạo nên một cái sự trang nghiêm cũng như là một sự cổ kính cho khu đền tháp này. Bên ngoài thì màu gạch đỏ rất là tươi, còn bên trong thì nó tạo sự cổ kính, gọi là cái nét xưa cho nhóm đền tháp Bosenu này. Thì nhóm đền tháp Bosenu thì những ngôi tháp cổ được xây dựng từ cuối thế kỷ thứ 8 đến đầu thế kỷ thứ 9. Thì đến thế kỷ thứ 15 thì người Chăm tiếp tục xây dựng thêm những cái đền tháp khác để thờ người công chúa Bosenu. Đây là người công chúa có công lớn trong việc tổ chức hướng dẫn nhân dân ở vùng Ti Phong, Bắc Bình, Hàm Thuận Bắc ngày nay sản xuất nông nghiệp, khai phá đất đai, làm rừng, trồng lúa nước, rồi dệt vải và nhiều cái công trình thủy lợi. Thì công chúa Bosenu cũng là người đặt ra những quy tắc trong quan hệ giao tiếp, đối xử tiến bộ trong gia đình và xã hội của triều đình vào thời điểm lúc bấy giờ. Thì câu chuyện về nàng công chúa Bosenu như sau. Thì công chúa Bosenu đã vượt qua nhiều cái định kiến xã hội và nàng công chúa đã đem lòng yêu thương và kết hôn với cái lãnh chúa Bo Sahani Empa, một người theo đạo Hồi giáo ở vùng Ma Lâm. Cuộc hôn nhân này đã làm cho Bo Đam, em ruột của Bosenu, từ lâu đã không muốn chị của mình đi lấy một người chồng ngoại đạo. Thế là nhân một chuyến hành hương về Ấn Độ của Bo Sahani Empa theo lực đạo của Hồi giáo, thì Bo Đam đã bài mưu chia rẽ tình cảm của hai người.
chàng Bosahani-Ampa sau thời gian hành hương trở về không thấy vợ mình đón như lời hẹn ước, cho rằng công chúa Bosenu đã phản bội mình, nên đã bỏ ra đi về phía nam, mang theo trong lòng một mối hận. Thì khi Bosenu tìm đến nơi để nói lời thanh minh, thì công chúa đã hết sức bất ngờ khi người chồng của mình là Bosahani-Ampa đã có một cái tình yêu mới, đã trao gửi trái tim cho một người con gái có tên là Chago. Thế là Bosenu đã quay trở lại quê nhà. Trong những năm tháng cuối đời thì Bosenu đã sống như một người thanh thản tại Biane. Thì người Chăm sau này đã tạc tượng của bà và thờ bà trong tháp. Trong tháp chính này có một biểu tượng, đó chính là Linga và Yoni. Thì Linga và Yoni được xem là hiện thân của thần Shiva, một vị thần tối cao trong Ấn Độ giáo. Thì Linga là để biểu hiện đặc trưng về tính dương, còn Yoni là biểu hiện đặc trưng về tính âm của các vị thần. Bộ phận sinh thực khí Linga và Yoni thì thờ trong cái khu vực tháp Chăm này, biểu tượng cho thần Shiva và sự sinh sôi và sự phát triển. Cho nên thì có thể nói việc thờ cúng Linga và Yoni trong văn hóa nghệ thuật của người Chăm là hết sức đặc sắc, bởi vì đó là thế giới của các thần linh, và đây là thể hiện sự mong ước của sự sinh sôi, nảy nở, sự hòa hợp âm dương. Thì hàng năm tại khu vực nhóm đền tháp Bosenu này thì được đông đảo người Chăm từ các vùng lân cận đến đây để cúng viếng, để cầu bình an, để làm lễ cầu mưa, hay là cầu nguyện cho những chuyến đi biển được bình yên, cùng với những nghi lễ truyền thống khác để nhớ tới công ơn người xưa, cũng như là sự thể hiện sự sùng bái thần linh của đồng bào dân tộc người Chăm. Cái truyền thống văn hóa này nó được lưu truyền từ đời này sang đời khác. Thì ngày hôm nay mà khi tôi vào trong khu vực này, đã có những cái nhóm hát phục vụ văn nghệ của người Chăm. Họ thực hiện những cái bài hát, những điệu múa Chăm rất là hay tại khu vực này. Thì với một cảnh đẹp này ở đây và sự rực rỡ uy nga của tòa tháp Bosenu, đây chính là nơi để đem về những bức ảnh có giá trị cho những du khách mà khi đến thăm khu vực Mũi Né. Thì tại khu vực tháp chính của Bosenu này thì có một ngôi tháp nhỏ nằm kế bên khối tháp chính. Thì tháp nhỏ này được đặt tên là tháp C. Thì ngôi tháp này có chiều cao khoảng là 4 mét, cửa cũng quay trở về hướng đông. Thì ngọn tháp này theo các nhà nghiên cứu nói rằng đây là ngọn tháp để thờ thần lửa. Đối với người Chăm thì trong văn hóa tâm linh của họ thì thần lửa là biểu thị cho sự trí tuệ và hào quang. Cho nên là thần lửa cũng được thờ trong nhóm đền tháp Bosenu này. Đây là ngôi tháp nhỏ thờ thần lửa với những chiều cao nó khoảng 4 mét. Thì bên trong nó vẫn được cũ kỹ. Và dường như mọi người có thể nhìn thấy nhóm đền tháp này đã trải qua nhiều lần trùng tu, cho nên là có những cái viên gạch mới, gạch cũ trộn lẫn vào với nhau. Bây giờ mọi người cùng mình quan sát một lần nữa thì cụm đền tháp Bosenu. Thì trong các cái tour du lịch hoặc là những cái chuyến du lịch tự túc của mọi người thì tháp Bosenu là một điểm đến không thể thiếu. Tại nơi đây vị trí khung cảnh rất đẹp. Đẹp vì nhóm đền tháp này có một màu sắc rất là nổi bật trên cái đỉnh đồi Bài Nài. Cho nên là du khách thường đến đây để đem về cho mình những bức ảnh có giá trị nhất, kỷ niệm nhất trong những cái chuyến đi du lịch tại Mũi Né, Phan Thiết này. Thì trong cái video ngày hôm nay thì tôi muốn gửi đến mọi người một cái câu chuyện về thần Nandi, về cái thờ sinh lực khí Linga và Yoni, cũng như là giới thiệu đến với mọi người những cái kiến trúc đặc sắc trong văn hóa Champa cổ. Rồi bây giờ tôi xin tạm dừng video ở đây.
Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Mọi người cũng đừng quên bấm đăng ký kênh, like và chia sẻ video này giùm mình. Rồi một lần nữa xin cảm ơn và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.